Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi quan sát tình hình của các trận đấu vừa diễn ra, Đường Môn đã có một cuộc họp và xác định được chiến thuật trong trận đấu sắp tới. Trận đấu đầu tiên của buổi chiều kết thúc khá nhanh, Học viện Tinh La gặp đối thủ khó nhằn như Thánh Linh Tông thì không trụ được bao lâu. Công chúa Cửu Cửu miễn cưỡng đối kháng được 2 phút đã phải nhận thua. Trước khi dẫn theo đội viên của mình về nước, Cửu Cửu đã đến gặp Hoắc Vũ Hạo và nhắc nhở cậu phải cẩn thận với công chúa Duy Na. Bên ngoài thì cô nàng này là đội viên của Tuyết Ma Tông, nhưng thực chất lại là người của bản thể tông ẩn núp. Cũng may nhận được lời nhắc nhở này nên chiến đội Đường Môn đã đưa ra được chiến thuật trước khi thi đấu, và không lâu sau, trận chiến giữa Tuyết Ma Tông và Đường Môn đã được diễn ra. Thi đấu cá nhân, song phương phái người lên trận đầu là Vương Ngạn Phong và Hoắc Vũ Hạo. Trọng tài vừa hô lên 2 tiếng bắt đầu, quyền cước của Vương Ngạn Phong đã chủ động lao về phía Vũ Hạo công kích. Thân hình to lớn của thanh niên này vậy mà dùng lực lượng thuần túy trong cú đấm tạo ra sóng chấn động. Thật không hổ là người của bản thể tông, áp lực mau chóng đè nén chung quanh lôi đài. Đối với một đòn này, Tiểu Tuyết Nữ lập tức xuất hiện bên cạnh Hoắc Vũ Hạo. Cô bé không vội xuất thủ mà để Hoắc Vũ Hạo va chạm trực tiếp với đối thủ. Khoảnh khắc hai nắm đấm va chạm, một tiếng nổ lớn vang lên. Một quyền của Vương Ngạn Phong bị phá vỡ, khiến toàn bộ Tuyết Ma Tông hết sức kinh ngạc. Theo như bọn họ nghiên cứu thì Hoắc Vũ Hạo là hồn sư hệ khống chế, không ngờ rằng hắn lại có thể dùng chiến kỹ để đối kháng trực tiếp với người của bản thể tông. Khi song phương lần nữa va chạm, hồn đế Vương Ngạn Phong vậy mà bị một gã hồn vương như Hoắc Vũ Hạo đánh ra một kích quân lâm thiên hạ và chiếm thế thượng phong. Nhân cơ hội đó, Vũ Hạo cũng liền xuất ra một đòn của ám kim khủng trảo. Trước tình thế ấy, tên giao hỏa kia đã liều mạng bạo phát ra vô địch vòng bảo hộ. Đến lúc này thì Tiểu Tuyết Nữ đã ra tay, để kiếm băng cực vô song hung hăng chém xuống. Chứng kiến lá chắn bảo hộ bị chém nứt, Vương Ngạn Phong đã liền để võ hồn bản thể của mình lộ ra. Hiển nhiên, võ hồn thức tỉnh lần thứ 2 khiến thực lực của gã gia tăng đáng kể. Chứng kiến một màn này, trên đài chủ tịch, Từ Thiên Nhiên thầm cảm thán, ta còn tưởng rằng bọn họ vẫn sẽ nhịn xuống cơ chứ. Rốt cuộc xuất hiện rồi, Tuyết Ma Tông, quả nhiên là thiên hồn đế quốc. Ở bên cạnh đường chủ Kính Hồng Trần cũng siết chặt nắm đấm, ánh mắt ông ta tràn đầy oán độc. Chuyện bản thể tông đánh lén Minh Đức Đường lúc trước chính là nỗi nhục lớn nhất. Rốt cuộc lại gặp được người của bản thể tông, trong nội tâm ông có thể không hận sao? Phía dưới lôi đài, hô hấp của Hoắc Vũ Hạo lúc này đã trở nên khó khăn. Võ hồn bản thể thanh đồng cấp của đối thủ khiến hắn có cảm giác giống như bị núi cao trấn áp. Vương Ngạn Phong lúc này đã nắm chắc phần thắng, nhưng khi song trưởng này của gã đánh ra, ngay lúc hai đạo trưởng ấn thanh độc sắc to lớn đánh thẳng đến Hoắc Vũ Hạo, thì thiếu niên này lại toát ra nụ cười thật tươi. Ngay sau đó, Vương Ngạn Phong cũng cảm giác được một trận thiên toàn địa chuyển. Một kích toàn lực gã vừa xuất ra, giờ đây lại đánh xuống chính bản thân gã. Bất cứ ai cũng không nghĩ tới gặp phải sự thay đổi như vậy, bởi vì Hoắc Vũ Hạo đã sử dụng hồn kỹ tinh thần phục khắc. Nói dễ hiểu thì là copy lại huyền minh trì hoán của Từ Tam Thạch, khiến cho đối thủ tự rơi vào bẫy của bản thân. Và thắng bại tại thời khắc này đã định. Vương Ngạn Phong lên tiếng nhận thua để trọng tài cứu hắn khỏi màn phản lưới nhà vừa rồi. Trận tiếp theo, Tuyết Ma Tông đã phái ra Trần Luật, tên này rút kinh nghiệm từ trận trước nên vừa bắt đầu đã chủ động tấn công xe lăn của Hoắc Vũ Hạo. Ở trong mắt những người xem trận đấu, bây giờ Hoắc Vũ Hạo không còn cách nào khác là phải ngăn cản đối thủ. Nếu không ngăn cản được thì xe lăn sẽ bị phá hỏng, hắn sẽ mất đi sự cơ động trong chiến đấu. Hơn nữa, khi hắn không thể đi lại thì thậm chí không có cách nào đối mặt trực diện với đối thủ. Ngay cả những đội viên của Đường Môn thấy cảnh này cũng không khỏi cảm thấy căng thẳng. Tuy nhiên, trước công kích phóng đến, Hoắc Vũ Hạo bất ngờ biến mất trên sàn đấu. Trần Luật cho rằng hắn sử dụng ẩn thân chi thuật nên đã quyết định thông qua sự tấn công với tần suất cao để tìm vị trí của Hoắc Vũ Hạo. Mà lúc này, Vũ Hạo dùng chiến kỹ mô phỏng để làm mờ thân mình, khiến cả người biến mất trong không khí. Chỉ cần hắn không chuyển động nhiều, đối thủ sẽ rất khó đoán được vị trí. Thông qua tinh thần dò xét, Hoắc Vũ Hạo đã đoán được vũ hồn của đối thủ chính là cẳng chân. Trong nháy mắt cả người Trần Luật dựng thẳng lên, hai chân giữa không trung triển khai tư thế đá liên hoàn, nhất thời huyễn hóa ra tàn ảnh đầy trời. Đúng như dự đoán, chỉ thấy ánh sáng xanh xám thoáng rung động, cả Hoắc Vũ Hạo và xe lăn đều hiện ra trong tầm mắt mọi người. Khó khăn lắm mới có thể tránh né liên hoàn cước của đối thủ, thì Trần Luật sau khi thu chiêu lại quyết định đánh nhanh thắng nhanh. Thanh niên này xuất ra võ hồn bản thể là một con hồn thú đầu rồng thân ếch hết sức quái dị. Đây chính là hồn kỹ thứ 5, Tam Túc Long Oa của hắn. Đối diện một đòn này, Hoắc Vũ Hạo xuất ra ám kim khủng trảo bản hoàn chỉnh, lực phá hoại vô cùng mạnh mẽ, lập tức tạo ra 5 vết rách lớn xuất hiện trên vòng bảo hộ Tam Túc Long Oa. Đến nước này thì Trần Luật đã thực sự nổi giận, gã dồn lực vào một chiêu lưu tinh liệt thiên toái, hòng lấy mạng Hoắc Vũ Hạo. Tuy nhiên không ngờ rằng lại bị nam chính của chúng ta dùng sinh mệnh phản xạ chi thuẫn chống đỡ. Song phương đồng thời va chạm khiến Trần Luật trọng thương, mất đi khả năng chiến đấu, nhưng vì chịu một đòn kia, Thiên Mộng Băng Tầm cũng phải tĩnh dưỡng một thời gian. Đến đây thì cũng hết tập 84 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.